Dạ em chào cô chú anh chị em đang xem kênh đặc sản quê tôi. Hôm nay em chia sẻ cách làm dưa cải muối chua vàng giòn lên men tự nhiên. Đây là bí quyết làm dưa của ngoại mà em được ăn từ bé. Nếu như dưa kiệu là món ăn không thể thiếu trong mâm cơm ngày Tết của người Việt miền Bắc, thì đối với người Nam, món dưa cải chua là món mà nhà nào cũng chuẩn bị mỗi khi Tết đến xuân về. Và cách làm như thế nào thì em mời cô chú anh chị cùng xem video của em ha. Để làm dưa được giòn thì mình sẽ chọn cái loại cải xanh mà nó có cái bẹ nó dày như vậy nè. Thì một số nơi sẽ gọi là cải bẹ xanh, nhưng mà khi mà ra chợ mình mua người ta sẽ gọi đây là cải làm dưa ha. Thì cái mùa Tết này người ta bán nhiều lắm. Hôm nay em làm là 1,6 kg nè, 3 cái bẹ này em mua là 1,6 kg. Thì đầu tiên mình mua về thì mình cũng chưa cần phải rửa đâu ha. Mình sẽ đi phơi nắng nè. Mình sẽ trải ra mình phơi nắng cho nó héo héo. Còn nếu như anh chị ở chỗ mà mình không có điều kiện để phơi nắng á, thì mình để cái chỗ nào có gió cho nó héo cái cải của mình lại cũng được ha. Thời gian mình phơi nắng thì sẽ không có chính xác, bởi vì tùy vào nắng nhiều hay nắng ít. Anh chị cứ canh khoảng, thường là mình nếu mà nắng vừa vừa thì mình phơi khoảng nửa ngày là được. Và anh chị canh cho nó, nếu mà nó héo héo á thì mình sẽ mở ra, mình trở bề cải lại, hoặc là và mình mở ra để cho nó héo luôn bên trong ha. Thì khi mình làm dưa thì cái cải của mình nó mới giòn. Cải mình phơi cho nó héo như vậy là được rồi nè. Đó, héo từ trong ra ngoài hết. Rồi bây giờ mình sẽ cắt bỏ những cái lá mà nó vàng nó úa nè, mình cắt bỏ. Cái dưa cải mình ăn ngon nhất là phần cọng này cho đến đây. Thì nếu như mình không thích cái lá thì mình cũng có thể mình cắt ngang, mình bỏ luôn như vậy. Tiếp theo mình sẽ đi rửa cải. Em hứng một thau nước đầy nè, và em cho vào đây là 1 muỗng canh vung muối nè. Hòa tan muối ra đều hết. Sau đó em sẽ cho cải vào, em ngâm khoảng 5 phút. Mình ngâm cải trong nước muối khoảng 5 phút để loại bỏ phân thuốc trừ sâu cũng như là bụi bẩn nè. Mình ngâm muối được khoảng 5 phút thì mình sẽ rửa lại nè. Mà lỡ mình có ngâm nhiều hơn 5 phút thì cũng không sao ha, ít nhất là 5 phút. Mình sẽ lấy bớt cái này ra. Mình lấy cải bớt ra cho nó rộng nè, để mình rửa một lần một cây thôi để cho nó sạch ha. Nó rộng rãi để mình dễ rửa nè. Mình sẽ vạch ra từng cái bẹ như vậy nè, ở bên trong bẹ đó, từng cái bẹ cải nè. Mình rửa từng bẹ như vậy bên trong nè. Rồi mình rửa từng bẹ, từng lá như vậy nè. Rồi mình mở cái vòi nước đó, mình rửa, mình dội cái vòi nước ở bên trong nè, để những cái chỗ mà mình không có lòn tay tới nó cũng sạch nè. Rồi mình rửa nhiều lần nước như vậy cho nó sạch cải ha. Khi rửa cải thì anh chị phải rửa nhanh tay lên, bởi vì mình sẽ gặp cái hiện tượng là cải nó xém tươi lại nè. Cho nên mình phải rửa nhanh và mình phải dũi cho thật là sạch nước ha. Mình trút nó xuống như vậy nè, mình dũi cho nó sạch nước. Mình trải ra như vậy nè, và mình để ngay cái quạt gió để cho nó thật là khô nước, để cho cái cây cải mình nó không có bị tươi trở lại. Thì mình mới làm dưa ha. Tiếp theo em sẽ đi nấu nước muối đường để muối dưa cải. Liều lượng ở đây em dùng là cứ mỗi 1 lít nước em sẽ dùng là 30g muối và 50g đường. Và ở đây em nấu là 3 lít nước thì em sẽ dùng là 90g muối và 150g đường. Và đường thì ở đây em dùng là đường vàng tự nhiên, để khi mình muối dưa lên á, thì cái dưa của mình nó có cái màu vàng rất là đẹp ha. Và với 3 lít nước này thì mình muối khoảng 2 kg dưa cải. Em làm 1,6 kg thì em nấu luôn 3 lít nước cho rộng rãi ha. Và nếu như anh chị làm nhiều thì mình nhân cái lượng nước, muối và đường lên ha. Bây giờ em sẽ nấu cho phần nước muối đường này sôi hoàn toàn là được. Mình nấu cho nước sôi bừng lên như vậy là được rồi nè. Vớt bọt xong rồi mình tắt bếp luôn ha. Khi cải khô thì mình chuẩn bị keo hũ lớn lớn rộng rãi để mình muối dưa cải. Phần đầu cải này nếu như nó to nó lớn thì mình sẽ chẻ làm tư như vậy nè. Mình chẻ một tí xíu thôi ha.
để cho nó dễ thấm á. Keo hũ để muối dưa cải thì mình rửa vệ sinh sạch sẽ và mình phơi nắng để khử trùng ha, hoặc là mình tráng sơ qua nước sôi cũng được. Em cho thêm vài củ hành tím để cái dưa mình muối nó thơm hơn, và vài bữa nữa nó sẽ thành là cái dưa hành, nó ăn nó cũng ngon nữa. Mình đợi cho cái nước muối đường nó nguội bớt ha, nó còn ấm ấm mà mình sờ như vậy nè, mình sờ như vậy mình cảm thấy ấm nhưng mà nó không có bị nóng là được ha. Lúc này mình cho vào được rồi. Tiếp theo em sẽ dùng mấy cái thanh mía nè để em nén cho cải mình nó ngập xuống á. Nếu mà anh chị không có mía thì anh chị dùng cái vật gì đó mà mình có thể nén cái cải cho nó ngập dưới nước là được ha. Đó, mình gài cho cải nó ngập ở trong nước như vậy nè, để cải nó được ngấm đều á. Mà nếu như anh chị có mua được mía thì mình nén bằng mía như vậy nè, thì nó làm cho cái cải mình nó cũng thơm hơn nữa. Như vậy là xong rồi, bây giờ mình chỉ cần đóng nắp lại và để một góc nào đó trong bếp, 6 ngày sau là mình có thể ăn được rồi. Dưa cải mình hôm nay lên cái màu vàng ươm rất là đẹp luôn nè, nhìn ngon ghê chưa? Em thấy cách làm này thì 4 ngày là mình có thể ăn được rồi đó. Nhưng mà ngon hơn thì tầm 5 ngày, 6 ngày là ngon nhất. Thơm lắm luôn anh chị ơi. Cái nước dưa của mình ở bên trong nè, vàng ươm mà trong veo à. Và rất là thơm luôn á. Đây, dưa cải nè, ngon lắm luôn nè anh chị. Nhìn ngon ghê chưa? Dưa cải vàng thơm rất là ngon luôn, thơm lắm luôn anh chị. Ở bên ngoài thơm lắm luôn á. Và nó thấm đều nè, để anh chị xem nè. Đó. 5 ngày là nó thấm, nó vàng đều luôn, từ bên ngoài lẫn bên trong nè. Dưa cải mình làm khoảng 4-5 ngày là nó đã chua, nó đã lên men đều hết rồi. Lúc này thì mình sẽ vớt ra và mình cho vào hộp, mình đưa vào ngăn mát tủ lạnh mình bảo quản. Như vậy thì sẽ làm chậm cái quá trình lên men của cái dưa cải, nó làm chậm chua đó, thì mình ăn sẽ được lâu hơn ha. Vào dịp Tết thì nhà nào cũng mâm cao cổ đầy cá thịt, cho nên món dưa cải sẽ là một cái món ăn chống ngán rất là tuyệt vời nè. Dạ rồi, em cảm ơn anh chị đã xem video. Nếu thích video thì nhớ tặng cho em một like và một nút đăng ký kênh, và nhớ chia sẻ cho bạn bè mình cùng xem cho vui ha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.